Giờ này là 17 giờ của chú anh chị và các sư đang di chuyển vào bên trong là chuẩn bị làm các hồ sơ cho sư Minh Tuệ cùng với các sư nhỏ cùng với các thành viên và các anh YouTuber cũng đi theo đoàn luôn nha cô chú anh chị. Và giờ đây thì trước cái sân bay của Singapore đi về Sri Lanka cô chú anh chị. Và hiện tại thì phía trước sân bay bà con tập trung rất là đông để mà đưa tiễn các sư lên đường. Thì cái thông tin chính xác đó cô chú anh chị là lúc 8 giờ tối đêm nay thì các sư mới lên máy bay và máy bay mới cất cánh. Dự kiến là khoảng 3 giờ sáng của chú anh chị, 3 giờ sáng ngày 11 thì sẽ đáp tại sân bay của Sri Lanka. Và lúc đó thì cô chú anh chị ai là người ở Sri Lanka thì hãy ra sân bay để mà đón sư Minh Tuệ nhé. Giờ đây thì các sư chỉ làm thủ tục thôi cô chú anh chị và chưa có lên máy bay nha. Làm thủ tục xong thì các sư sẽ dành một số thời gian để mà gặp gỡ bà con đã đi đến sân bay đưa tiễn sư. Thì nơi đó các bạn cũng có thể chụp hình quay phim được ha. Và đây là những hình ảnh quý giá hiếm hoi mà em cập nhật để gửi đến quý cô chú anh chị trong buổi chiều ngày 10 tháng 4 năm 2025 nha cô chú anh chị. Đây là phía trước sân bay. Bên trong thì chúng ta thấy các sư này các bạn đang thì hầu như thì người thành viên trong đoàn đó cô chú anh chị mới có những cái hành lý để mà xét hay là đi qua cái thủ tục ha. Còn các sư thì chỉ có 3 y một bát thôi. Thì cái chuyện làm thủ tục thì nó cũng rất là đơn giản. Thì mình thấy là thời gian làm thủ tục của các sư nó cũng rất là nhanh. Và mong rằng thời gian này sẽ là một cái thời gian mà quý cô chú anh chị và các bạn được gặp sư Minh Tuệ lần cuối tại Singapore. Vì có lẽ là thầy sẽ không quay trở lại Singapore nữa cô chú anh chị, và sẽ không trở lại đảo Batam của Indonesia. Vì hai đất nước này có cái mô hình lực pháp nó không phù hợp cho 13 hạnh đầu đà của sư Minh Tuệ và các sư nhỏ. Vì vậy chuyến đi này coi như là chuyến đi mà thầy không quay lại đây nữa. Vậy là 8 giờ tối đêm nay là ngày 10 tháng 4 năm 2025, sư Minh Tuệ cùng các sư sẽ cất cánh trên máy bay tại vị trí là sân bay của Singapore, và vị trí đến là sân bay của Sri Lanka. Dự kiến là trong thời gian từ 8 giờ cho đến 3 giờ là sẽ đến sân bay Sri Lanka. Vậy là sư Minh Tuệ sẽ có mặt tại Sri Lanka lúc 3 giờ sáng ngày 11 tháng 4 năm 2025. Và nơi đây sẽ là một cái dấu ấn của Sri Lanka, được đoàn bộ hành của sư Minh Tuệ và các sư nhỏ đặt bước chân đầu tiên tại nơi đây. Và trong cái thời gian đi như vậy thì từ 3 giờ cho đến 6 giờ sáng là chỉ còn 3 tiếng đồng hồ nữa thôi. Thì không biết thì bà con Phật tử ở tại Sri Lanka có chuẩn bị sẵn những cái vật thực cho các sư đến đất nước của họ hay không. Thì quý cô chú anh chị và các bạn cùng được biết thì cái lượng sư đi qua Sri Lanka là khoảng 30 mấy vị. Trong đó thì có 6 tình nguyện viên và các anh YouTuber nữa cô chú anh chị. Và hiện tại thì chúng ta thấy bên trong cũng đã làm xong hồ sơ rồi cô chú anh chị. Vậy là các sư sẽ tìm một cái vị trí để nghỉ ngơi. Đúng giờ thì chúng ta sẽ lên máy bay và bay đi thôi. Cô chú anh chị thấy những hình ảnh của các vị sư tại sân bay với những áo rất là đặc biệt ha. Nhiều bà con Phật tử đã đến đây đưa tiễn các sư lên đường. Mong rằng các sư sẽ lên đường thành công. Và quý cô chú anh chị nào chưa đăng ký kênh thì chúng ta đăng ký kênh và chia sẻ video cho mọi người cùng được biết nhé.